Có những người vợ cả đời chỉ mong một điều rất nhỏ, đó là chồng mình về nhà ăn một bữa cơm. Huyền cũng từng nghĩ như vậy. Cô dậy từ sáng sớm, lo cho hai đứa con, mở quán kiếm tiền, tự mình xoay sở từng khoản chi tiêu trong gia đình. Còn chồng cô, Minh, ngày càng về nhà muộn, thường xuyên nhậu nhẹt, lạnh nhạt với vợ và luôn miệng nói một câu, anh bận. Cho đến một đêm, Huyền bất ngờ nhìn thấy chồng mình trong một phòng karaoke, bên cạnh là một người phụ nữ khác. Cô không khóc, cô chỉ đặt một tờ đơn ly hôn lên bàn và nói, anh ký đi, em mệt rồi. Nhưng Huyền không biết rằng, người phụ nữ cô nhìn thấy đêm hôm đó chưa phải sự thật đáng sợ nhất, bởi phía sau những cuộc nhậu, những lời nói dối và những ngày việc biến mất, là một bí mật mà khi biết được, Huyền đã bật khóc. Nếu là bạn, khi phát hiện chồng phản bội, bạn sẽ lập tức ly hôn hay ở lại để tìm hiểu sự thật? Và câu chuyện của Huyền bắt đầu từ một bữa cơm mà người chồng đã không trở về. Dậy đi nào hai đứa ơi! Bi dậy đi cho mẹ còn ra quán sớm. Đó là câu nói tôi lặp đi lặp lại gần như mỗi ngày. Bin là con trai lớn của tôi. Thằng bé đã đến tuổi đi học, nhưng sáng nào cũng phải gọi mấy lần mới chịu mở mắt. Còn Bi, con bé nhỏ hơn, cứ nghe tiếng mẹ gọi là lại mè nheo đòi bế. Tôi vừa bế con vừa chạy qua chạy lại trong căn bếp nhỏ. Một tay chuẩn bị đồ ăn sáng, một tay sửa soạn cặp sách cho con. Trong lúc tôi quay cuồng với đủ thứ việc, thì chồng tôi, Minh, vẫn ngồi bình thản bên bàn ăn. Anh ăn phần của mình, đọc điện thoại, không hỏi tôi một câu, cũng chẳng nhìn xem hai đứa nhỏ đã chuẩn bị đến đâu. Đến khi ăn xong, anh đứng dậy lấy chìa khóa xe. Tôi vội gọi, anh không chờ Binh đến trường sao? Minh quay lại, con chưa ăn xong thì lát em chở hai đứa đi luôn. Trường hai đứa ngược đường em còn phải ra quán sớm. Biết vậy sao em không dậy sớm cho con ăn sớm một chút? Tôi đứng khựng lại. Anh nói thế mà nghe được sao? Anh biết em dậy từ mấy giờ không? Minh chẳng trả lời. Anh dắt xe ra cổng. Tiếng xe máy nổ lên, rồi nhanh chóng biến mất cuối con đường. Tôi đứng đó, một tay vẫn cầm chiếc khăn lau bếp. Trong lòng vừa tức vừa tủi. Nhưng rồi nhìn hai đứa con, tôi lại tự nhủ. Thôi, có những chuyện cãi nhau cũng chẳng giải quyết được gì. Tôi đưa hai con đến trường, rồi chạy thẳng đến quán. Quán ăn sáng của tôi chỉ là một mặt bằng nhỏ. Buổi sáng bán bún, mì, cơm và một số món ăn đơn giản. Gần trường đại học nên khách chủ yếu là sinh viên. Ngày nào thuận lợi cũng kiếm được vài trăm nghìn. Không giàu, nhưng đủ để tôi trang trải tiền học, tiền sữa, tiền thuốc cho hai đứa nhỏ. Chị Hoa, chị gái tôi, phủ quán cùng. Vừa thấy tôi chạy vào, chị đã càu nhàu. Làm gì mà giờ mới tới? Khách đông muốn chết. Em đưa hai đứa đi học. Mọi khi không phải ba nó đưa à? Tôi cười nhạt. Không biết sao cả tuần nay ảnh tự nhiên bận. Chị nhìn tôi, bận đi làm hay bận đi nhậu? Tôi im lặng, chị Hoa thở dài. Huyền này, mày phải bảo thằng Minh phụ mày một tay chứ. Vợ chồng gì mà một người ôm hết việc thế? Em nói rồi. Nó nghe không? Không. Vậy mày chịu được bao lâu? Tôi nhìn xuống tô bún trước mặt. Quen rồi chị Hoa đặt mạnh chiếc muôi xuống bàn. Quen không có nghĩa là phải chịu cả đời. Tôi không trả lời, bởi tôi cũng từng tự hỏi câu đó rất nhiều lần. Nhưng rồi tôi nhìn hai đứa con, tôi lại cố gắng. Tôi vẫn tin rằng chỉ cần mình nhẫn nhịn thêm một chút, gia đình sẽ ổn. Tôi không ngờ rằng chính sự nhẫn nhịn ấy sẽ khiến tôi mệt mỏi đến mức có lúc muốn buông tất cả. Buổi chiều, tôi đón hai con tan học. Binh ngồi sau xe, Bi ngồi phía trước. Đi được một đoạn, Binh bỗng nói, mẹ ơi, con thèm gà nướng. Muốn ăn à? Vâng, mẹ mua cho con với em nhé. Được. Tôi dừng xe trước một quán bán đồ nướng. Chị chủ quán cười, lấy nguyên con đi em, có 140 thôi. Em lấy nửa con thôi chị. Ba mẹ con ăn cho đã. Tôi lắc đầu, em bị dị ứng với gà nên không ăn được. Bin ngẩng lên. Hôm bữa con thấy mẹ ăn được mà. Tôi khựng lại. Con nhớ nhầm thôi. Tôi cười gượng. Đúng lúc đó,
Bi chỉ tay về phía bên kia đường. Mẹ ơi, ba kìa. Tôi nhìn theo. Minh đang ngồi trong một quán nhậu. Trước mặt là mấy người đàn ông. Trên bàn đầy bia và đồ ăn, anh đang cười. Một nụ cười mà rất lâu rồi tôi không nhìn thấy khi anh ở nhà. Tôi đứng nhìn vài giây, rồi quay mặt đi. Mẹ mua gà cho hai đứa rồi về nhé. Tối hôm đó, hai đứa nhỏ vừa ăn vừa hỏi, sao ba không về ăn cơm với mẹ con mình? Tôi cười. Ba bận việc. Ba có về không? Có, ba sẽ về sau. Tôi biết mình đang nói dối, nhưng trẻ con đâu cần biết những điều khiến người lớn đau lòng. Tôi muốn chúng vẫn nghĩ ba là người yêu thương chúng, dù sự thật là những ngày gần đây, mình gần như chẳng có mặt trong cuộc sống của ba mẹ con tôi. Một buổi sáng tôi nhắc, hôm nay tới hạn đóng lãi ngân hàng rồi đó anh. Mình vẫn ăn sáng. Tiền đâu mà đóng? Tôi ngẩng lên, em nói với anh từ tuần trước rồi. Tiền công trình chưa lấy được. Nhưng anh đã hứa tiền ngân hàng anh lo mà. Mình cào có, không có thì để trễ vài ngày. Ngân hàng đã gia hạn 1 tuần rồi. Em có thì đóng đi. Tôi nhìn anh. Em có thì em đóng từ lâu rồi, chờ gì anh nói. Anh đứng dậy. Anh đi làm. Tôi gần như phát điên. Anh lúc nào cũng thế. Có chuyện gì cũng đẩy sang cho tôi. Mình bỏ ra ngoài. Tôi ngồi lại bên bàn ăn. Trong ví chỉ còn vài trăm nghìn. Tôi không biết lấy đâu ra 3 triệu. Cuối cùng tôi phải gọi chị Hoa. Chị có tiền cho em vay tạm 3 triệu không? Chị không hỏi thêm. Một lúc sau, tiền được chuyển vào tài khoản. Chị nói, không cần gấp, khi nào có thì trả. Tôi nghẹn giọng. Cảm ơn chị. Huyền, dạ, lấy chồng mà khổ thế này. Nếu là chị chịu không nổi. Tôi cười buồn. Giờ em còn biết làm gì đây chị? Chị im lặng, tôi cũng im lặng. Cả hai chúng tôi đều hiểu. Có những cuộc hôn nhân, người ta không rời đi không phải vì còn hạnh phúc, mà vì còn con. Chiều hôm đó, tôi lấy quần áo của Minh đem giặt. Trong túi quần anh có một tờ hóa đơn. Tôi mở ra, 3 triệu đồng. Tiền một bữa nhậu. Tôi cầm tờ hóa đơn chạy thẳng lên phòng. Cái này là gì? Minh nhìn tôi. Hóa đơn. 3 triệu. Anh đi tiếp khách. Tiền ngân hàng anh nói không có. Anh phải giao lưu. Anh có biết sáng nay tôi phải đi mượn tiền của chị tôi không? Minh thở dài. Em không hiểu chuyện làm ăn, còn anh có hiểu chuyện gia đình không? Anh im lặng. Tôi nhìn anh. Anh thử đặt mình vào vị trí của em một lần đi. Mình không nói. Một lát sau, anh quay lưng. Ngủ đi. Tôi nhìn tấm lưng anh. Lần đầu tiên tôi thấy mình cô độc ngay trong chính cuộc hôn nhân của mình. Một ngày nọ, Bin trở về với vẻ mặt buồn bã. Mẹ ơi, sao con? Bạn Ly được ba mẹ chở đi xem múa lân. Tôi xoa đầu con cũng muốn xem mà. Dạ, vậy tối nay mẹ chở hai anh em đi. Ba có đi không mẹ? Tôi im lặng vài giây. Để mẹ hỏi ba. Tôi gọi cho Minh, anh nghe máy rất chậm. Chuông đổ mãi mới bắt máy. Có chuyện gì vậy em? Bin muốn tối nay đi xem múa lân. Anh về sớm chở con đi nhé. Em chở con đi, nhưng con muốn ba đi. Anh còn phải đi tiếp khách cùng với mấy ông sếp. Tôi cắn môi. Vậy thôi, tối đó tôi đưa hai đứa nhỏ đi. Minh hơn 10 giờ mới về. Anh có mua gà rán. Ba mua gà cho hai đứa đây. Tôi nhìn đồng hồ, hai đứa đã ngủ. Giờ này còn ăn gì nữa? Minh nhún vai. Ngủ rồi thì thôi. Đêm ấy anh muốn gần gũi tôi. Tôi tránh sang một bên. Em mệt, anh khó chịu. Lúc nào em cũng mệt. Tôi quay lưng. Anh có bao giờ nghĩ vì sao em mệt không? Anh không trả lời. Tôi nhìn trần nhà. Em chẳng cần gì cao sang. Em chỉ muốn một bữa cơm có đủ 4 người. Muốn một lần anh đưa con đi chơi. Muốn khi em bệnh, anh hỏi em một câu. Như thế có quá đáng không? Mình quay lưng lại. Em cứ thích đòi hỏi. Căn phòng chìm vào im lặng. Tôi chợt nhận ra. Điều làm tôi đau nhất không phải là anh nghèo, mà là anh không còn cố gắng. Vài tuần sau, gia đình tôi về quê dự đám. Trong lúc tôi đang bận rộn chuẩn bị đồ cúng, Bi chạy vào bếp khóc. Tôi hoảng hốt ôm con. Bi, sao vậy con? Chị Mai, vợ anh trai Minh, lạnh lùng nói.
Nó tự tiện bốc đồ ăn chưa cúng, nên chị đánh nhẹ một cái. Tôi nhìn má con đỏ lên. Chị tát con bé, có một cái thôi. Tại sao chị không hỏi cháu trước? Miệng nó còn dính mỡ. Tức là chị không nhìn thấy con em ăn. Không phải nó thì ai? Tôi tức giận. Trong bếp có bao nhiêu trẻ con? Chị dựa vào đâu mà khẳng định là con tôi? Chị lập tức nổi nóng. Em bên con vô lý quá rồi đấy. Mẹ chồng tôi bước vào. Có chuyện gì? Chị Mai kể lại. Mẹ chồng quay sang tôi. Có thế mà cũng làm lớn chuyện. Tôi nhìn bà. Con bé không làm gì thì tại sao lại bị tát? Mai chỉ lỡ tay. Lỡ tay thì không cần xin lỗi sao mẹ? Mẹ chồng cau mặt. Con dâu mà cứ cãi mẹ chồng như thế à? Tôi cắn môi. Mình lúc đó cũng đi vào. Tôi tưởng anh sẽ đứng về phía con. Nhưng anh chỉ nói. Có chuyện nhỏ mà em cũng làm ầm lên. Tôi nhìn anh. Con bị tát. Trẻ con thôi mà. Anh cũng nghĩ em sai. Em cứ làm quá mọi chuyện. Tôi không nói thêm. Đúng lúc đó, bé Nhi, con gái chị Mai, chạy vào. Mẹ! Gì? Không phải em đi ăn đâu. Cả căn bếp im lặng. Lúc nãy con thấy. Chị lập tức kéo con ra. Con ra ngoài chơi đi. Tôi nhìn chị. Không cần ai nói thêm. Tôi đã hiểu. Tôi ôm Bi đi thẳng ra ngoài. Trên đường về, tôi không nói với Minh một câu. Tôi bắt đầu hiểu. Có những lúc người ta không cần ai phản bội mình bằng một người khác. Chỉ cần người mình yêu đứng nhìn mình bị tổn thương mà không bảo vệ. Thế cũng đủ để một cuộc hôn nhân chết dần. Sau chuyện dưới quê, tôi lạnh nhạt với Minh. Không phải vì tôi muốn trả thù. Tôi chỉ mệt. Mệt đến mức không muốn nói nữa. Một tối, Thoa gọi tôi. Đến karaoke đi. Tôi mang con sang gửi chị Hoa rồi đi. Sẵn tâm trạng không vui, tôi uống hết ly này đến ly khác. Đêm đó, tôi tình cờ gặp mấy người làm cùng đội với Minh. Họ đi ngang bàn tôi, nhưng không để ý có tôi ngồi. Một người nói, vợ tao mà bằng nửa mấy em trong quán thì sướng. Tôi nghe mà thấy mắc ói. Rồi một ý nghĩ vụt qua. Minh có đi cùng bọn họ không? Tôi đi theo. Đứng ngoài cửa phòng karaoke, tôi nhìn vào. Ánh đèn nhấp nháy. Những người đàn ông ôm những cô gái lạ. Và rồi tôi nhìn thấy Minh. Anh đang ngồi giữa họ. Một cô gái ngồi sát bên anh. Tôi đứng chết lặng. Bao nhiêu uất ức tích tụ trong tôi suốt nhiều năm bỗng vỡ tung. Tôi đạp cửa bước vào. Mọi người quay lại. Minh đứng bật dậy. Huyền, đơn ly hôn tôi để ở nhà rồi. Anh chạy đến. Em nghe anh giải thích. Không cần, em bình tĩnh. Bình tĩnh. Tôi nhìn anh. Anh có thấy bàn tay mình bẩn không? Em đừng làm lớn chuyện. Vậy ký đơn đi. Anh im lặng. Tôi quay người bỏ đi. Ngoài đường, trong lúc mất bình tĩnh, xe tôi va quệt với một chiếc ô tô. Tôi ngã xuống. Người bước xuống từ chiếc xe đó chính là Hùng. Anh đỡ tôi dậy. Cô có sao không? Tôi không sao. Minh chạy đến. Em. Tôi đẩy anh ra. Anh chết được thì chết quách đi. Tôi leo lên xe chạy thẳng về nhà. Đêm đó tôi đặt đơn ly hôn lên bàn. Tôi đã nghĩ mình thật sự sẽ kết thúc. Nhưng tôi không biết rằng phía sau tất cả những chuyện đó còn có một bí mật lớn hơn. Hùng là sếp của Minh. Anh có một cô con gái tên Vân. Vân là một cô bé ít nói. Sau khi bố mẹ ly hôn, con bé sống với bố. Một lần, Vân đánh nhau ở trường vì bảo vệ Bin. Tôi mới biết con bé cũng đang chịu rất nhiều tổn thương. Nó từng bị bạn bè nói là đứa trẻ không có mẹ. Tôi thương con bé. Từ đó, Vân thường xuyên đến nhà tôi chơi. Con bé thích món sườn xào chua ngọt tôi nấu. Thích ngồi nói chuyện với Bin. Thích chơi với Bi. Ước gì con được ở đây luôn. Tôi cười. Ba con nhiều tiền lắm. Con hỏi ba con có chịu gửi gạo cho cô không? Con bé bật cười. Lâu rồi tôi mới thấy nó cười tự nhiên như vậy. Hùng cũng bắt đầu ghé quán tôi thường xuyên. Nhưng giữa chúng tôi chưa từng có chuyện gì. Tôi biết anh quý tôi. Tôi cũng quý anh. Nhưng tôi luôn giữ khoảng cách. Cho đến một hôm, Vân mất tích. Hùng gần như phát điên. Tôi cùng Bin đi tìm con bé. Cuối cùng, Hùng tìm được Vân ở chỗ mẹ ruột của con bé. Tôi tận mắt nhìn thấy
một người cha sợ mất con đến mức nào. Hùng không hề giống hình ảnh người đàn ông lạnh lùng mà tôi từng nghĩ. Sau đó anh nói với tôi, cảm ơn cô đã giúp tôi. Tôi chỉ đáp, bé Vân là bạn mà anh. Nhưng mình lại hiểu theo cách khác. Anh bắt đầu ghen. Tôi không biết rằng trong khi tôi nghi ngờ anh có người khác, anh cũng nghi ngờ tôi có người khác. Chúng tôi cứ thế đẩy nhau ra xa. Một buổi sáng, một người phụ nữ bước vào quán. Cô ta tháo kính, nhìn tôi từ đầu đến chân. Tôi không đến để ăn. Vậy chị tìm ai? Tìm cô. Tôi cảnh giác, chị có nhầm không? Cô tránh xa chồng tôi ra. Tôi sững người. Ủa, chứ chồng chị là ai? Cô ta đặt một tấm ảnh xuống bàn. Trong ảnh là Hùng. Tôi lập tức hiểu, đây là vợ cũ của anh. Tôi tức giận. Chị bị nhầm người rồi, tôi không hề có quan hệ gì với chồng chị. Đừng giả vờ. Tôi nói lần cuối, nếu chị còn làm phiền tôi sẽ báo công an. Cô ta bỏ đi. Tối đó, Minh Trà hỏi tôi. Cô ấy nói gì với em? Tôi không làm gì sai. Không có lửa thì sao có khói? Tôi bật cười. Vậy anh có thấy tôi ôm ấp Hùng chưa? Chưa. Có ảnh không? Không. Vậy sao anh tin? Minh im lặng. Tôi nhìn anh nên hỏi lại chính mình. Sau một thời gian, Minh nói phải đi Quảng Bình khảo sát công trình. 3 ngày. Tôi không nghĩ nhiều, nhưng hôm sau, trong lúc giao cơm, tôi tình cờ nhìn thấy một người rất giống Minh bước vào một chiếc ô tô. Tôi gọi điện cho anh. Anh đến Quảng Bình chưa? Rồi. Tôi quay sang hỏi Hùng. Công ty anh có công trình nào ở Quảng Bình không? Hùng nói. Không. Tôi lạnh người. Minh đang nói dối. Tối hôm anh trở về, tôi nhìn bàn tay anh. Nhẫn cưới đâu? Anh tháo ra cất trong ví. 3 ngày qua anh thật sự ở Quảng Bình chứ? Em hỏi để làm gì? Anh nói thật đi. Anh đã nói rồi. Em biết công ty không có công trình ở đó. Minh nhìn tôi. Từ bao giờ em với sếp anh thân nhau, đến mức biết công việc của anh? Tôi không hiểu. Nhưng linh cảm mách bảo tôi rằng có điều gì đó không đúng. Chị Hoa cũng nói. Huyền, mày tin chồng nhưng cũng phải nhìn vào hành động của nó. Tôi không muốn tin điều xấu. Tôi vẫn cố tin Minh. Cho đến một buổi sáng, Minh đang ngủ ngoài sofa. Điện thoại anh sáng lên. Một tin nhắn. Tôi đứng nhìn. Tôi biết mình không nên xem, nhưng tay tôi vẫn cầm lấy điện thoại. Mật khẩu không thay đổi. Và rồi, tôi nhìn thấy những dòng tin nhắn tình cảm. Tôi đọc từng câu, từng chữ. Tim tôi như bị ai bóp nghẹt. Tôi ngồi bệt xuống sàn. Tôi khóc không thành tiếng. Hóa ra Minh thật sự có người khác. Tôi hỏi. Từ bao giờ? Minh không trả lời. Từ bao giờ hả anh? Anh vẫn im lặng. Tôi cười. Anh không cần nói nữa. Minh nhìn tôi. Em muốn ly hôn thì anh ký. Tôi không ngờ anh lại nói câu đó nhẹ nhàng đến vậy. Tôi đau hơn cả lúc đọc những tin nhắn. Anh thật sự không cần gia đình này nữa sao? Anh vẫn thương con. Còn em? Anh im lặng. Tôi cầm tờ đơn. Tôi đã từng nghĩ nếu một ngày Minh phản bội, tôi sẽ lập tức rời đi. Nhưng khi chuyện thật sự xảy ra, tôi mới hiểu. Rời khỏi một người chồng không khó. Khó là rời khỏi những năm tháng đã sống cùng nhau. Khó là nhìn hai đứa trẻ hỏi, ba đâu? Khó là giải thích vì sao bố mẹ không còn ngủ chung. Khó là bắt đầu lại khi trong tay chẳng có gì ngoài hai đứa con. Tôi bỏ tờ đơn vào ngăn kéo. Tôi chưa ký. Nhưng mình cũng không ký. Chúng tôi sống trong cùng một căn nhà, như hai người xa lạ. Một ngày nọ, tôi gặp lại người tình của Minh ở bệnh viện. Cô ta đang mang thai. Nhưng người đàn ông đi bên cạnh cô ta không phải Minh. Cô ta gọi tôi lại. Tôi muốn nói cho chị một chuyện. Tôi không muốn nghe. Nhưng cô ta đưa tôi một địa chỉ. Anh Minh đang ở đó. Tại sao? Chị đến rồi sẽ biết. Tôi cầm mảnh giấy. Tôi không biết mình đang làm gì. Nhưng cuối cùng vẫn lái xe đến đó. Đó là một dãy trọ cũ. Bà chủ nói, Minh à, cậu ấy từng ở đây. Bây giờ, anh ấy chuyển đi đâu rồi bác? Vì chủ nợ đến quậy, nên nó phải chuyển. Tôi chết lặng. Chủ nợ?
Bà chủ chỉ cho tôi một địa chỉ khác. Tôi tìm đến. Từ xa, tôi nhìn thấy mấy người đàn ông đang đánh một người. Tôi nhận ra ngay là Minh. Tôi lao đến. Đừng đánh nữa. Một người túm lấy cổ áo tôi. Cô là vợ nó. Chúng tôi ly hôn rồi. Minh vội lên tiếng. Vậy trả nợ cho nó đi. Tôi sợ đến run người. Cho anh ấy thêm một tuần. Bọn họ bỏ đi sau khi đe dọa sẽ quay lại. Tôi chạy đến ôm lấy Minh. Anh đã giấu tôi chuyện gì? Minh cúi đầu. Em về đi. Không, Huyền. Anh nói đi. Cuối cùng Minh khóc. Tôi chưa từng thấy anh khóc. Anh nói, anh vay tiền để đầu tư. Đầu tư cái gì? Anh muốn kiếm thêm tiền. Rồi sao? Anh bị lừa. Tôi chết lặng. Bao nhiêu? Mình không nói. Tôi nhìn căn phòng trọ chật hẹp. Không có giường tử tế. Không có tủ. Không có gì đáng giá. Tôi chợt hiểu. 3 ngày Quảng Bình. Những cuộc điện thoại bí mật. Những lần anh lạnh nhạt. Tất cả không phải vì người phụ nữ kia, mà vì anh đang trốn chủ nợ. Tôi vừa khóc, vừa đánh vào ngực anh. Anh điên à? Vợ chồng với nhau mà anh làm vậy sao? Anh muốn ly hôn để làm gì? Minh nghẹn ngào. Anh sợ em và các con bị liên lụy. Anh nghĩ ly hôn rồi thì em không đau sao? Anh nghĩ nếu em ghét anh, em sẽ dễ dàng rời đi. Tôi bật khóc. Anh có biết em đã nghĩ anh ngoại tình không? Minh cúi đầu. Anh biết. Vậy sao anh không nói? Anh không biết phải nói thế nào. Tôi ngồi xuống bên cạnh anh. Cả hai im lặng. Lần đầu tiên sau rất nhiều năm, chúng tôi ngồi cạnh nhau mà không cãi nhau. Tôi hỏi. Còn cô ta? Minh nhìn tôi. Cô ấy chỉ là người anh quen trong lúc làm ăn. Có quan hệ với anh không? Minh lắc đầu. Không. Tin nhắn thì sao? Cô ấy cố tình làm như vậy. Tôi im lặng. Minh nói. Anh đã nhờ cô ấy để tạo khoảng cách với em. Tại sao? Anh muốn em ghét anh. Tôi bật cười trong nước mắt. Anh nghĩ cách đó hay lắm sao? Anh sai rất nhiều. Tôi biết. Tôi nhìn người đàn ông trước mặt. Anh vẫn là Minh. Người từng cùng tôi đi qua những ngày khó khăn. Người từng nắm tay tôi khi 2 đứa con lần lượt chào đời. Người đã từng hứa sẽ chăm sóc tôi cả đời. Nhưng cũng là người khiến tôi đau nhiều nhất. Tôi không thể lập tức tha thứ. Nhưng lần đầu tiên tôi hiểu, anh không phản bội tôi theo cách tôi từng nghĩ. Anh chỉ lựa chọn một cách sai lầm để bảo vệ gia đình. Và chính lựa chọn đó đã suýt giết chết cuộc hôn nhân của chúng tôi. Tôi mua thức ăn, nấu cho Minh một bữa. Hai chúng tôi ngồi trong căn phòng trọ nhỏ. Tôi nói, anh về gặp các con đi. Anh sợ. Anh là ba của chúng nó. Anh không biết phải nhìn các con thế nào. Thì cứ nói ba nhớ con. Mình cúi đầu. Huyền, em chưa tha thứ cho anh. Anh gật đầu. Anh hiểu. Em cũng chưa quyết định có quay lại hay không. Anh hiểu. Nhưng anh phải giải quyết nợ nần. Anh sẽ làm. Không được trốn nữa. Có chuyện gì phải nói với em. Minh nhìn tôi. Anh hứa. Tôi không biết lời hứa đó có thành hiện thực hay không. Nhưng ít nhất lần đầu tiên sau nhiều năm, chúng tôi đã nói chuyện với nhau như hai người trưởng thành. Không trách móc. Không la hét. Không bỏ đi. Chỉ nói. Minh trở về nhà gặp hai con. Bin chạy đến ôm ba. Ba đi đâu lâu thế? Minh ôm con thật chặt. Ba xin lỗi. Bi cũng chạy đến. Ba mua gì cho con? Minh bật cười. Ba không mua gì hết. Vậy con không chơi với ba. Cả nhà cùng cười. Tôi đứng trong bếp. Tôi quay mặt đi, nước mắt rơi. Không phải vì buồn, mà vì tôi đã nhận ra có những thứ tưởng rằng rất bình thường. Một tiếng gọi ba, một bữa cơm, một cái ôm, một tiếng cười của con. Đó mới là thứ quý giá nhất. Nhưng chúng tôi không thể trở lại như trước. Bởi tôi đã từng đau. Minh cũng đã từng tuyệt vọng. Niềm tin một khi đã vỡ thì không thể nói vài câu là lành. Chúng tôi phải học cách xây dựng lại. Từng chút một năm sau. Quán của tôi vẫn mở. Tôi vẫn bán đồ ăn sáng. Bin lớn hơn. Bi cũng lớn hơn. Bé Vân vẫn thường xuyên đến chơi.
Hùng vẫn thỉnh thoảng ghé quán mua đồ ăn cho con. Nhưng lần này tôi không còn sợ những lời bàn tán, bởi tôi biết mình đang sống cho mình, không phải sống để làm vừa lòng thiên hạ. Mình cũng thay đổi. Anh bỏ những cuộc nhậu vô bổ, nhận công trình nhỏ, trả dần từng khoản nợ. Mỗi tối về nhà, anh phụ tôi rửa bát. Có hôm anh còn chủ động đưa con đi học. Một buổi sáng, tôi đang chuẩn bị mở cửa quán, thì Minh bước vào. Em. Sao anh? Chiều nay anh đón con. Tôi nhìn anh không bận sao? Không, không đi nhậu, không. Tôi cười. Anh thay đổi thật rồi. Minh nhìn tôi. Anh chỉ đang cố sửa những gì mình đã làm sai. Tôi im lặng. Một lúc sau anh nói, anh biết em chưa quên. Ừ, anh cũng không ép em. Ừ, nhưng anh muốn em biết, anh vẫn còn yêu em. Tôi nhìn anh rất lâu, rồi nói, Minh, em không cần anh nói yêu em. Anh ngạc nhiên, em cần anh làm. Minh gật đầu, anh hiểu. Tôi quay vào trong. Một lát sau, tôi nghe tiếng xe máy của anh đưa hai đứa nhỏ đi học. Tôi đứng trước cửa quán nhìn theo. Bóng ba cha con dần khuất. Tôi bất giác mỉm cười. Có lẽ hạnh phúc không phải là một cuộc hôn nhân không có tổn thương, mà là sau những tổn thương ấy, hai người có còn đủ can đảm để nhìn lại mình hay không. Tôi từng nghĩ mình phải hy sinh tất cả vì con. Sau cùng tôi mới hiểu, con cái không cần một người mẹ lúc nào cũng nhẫn nhịn, cũng không cần một người cha lúc nào cũng kiếm tiền. Điều chúng cần nhất là được nhìn thấy bố mẹ biết yêu thương, tôn trọng và chịu trách nhiệm với những lựa chọn của mình. Tôi cũng từng nghĩ mình sẽ không bao giờ yêu thêm lần nữa. Nhưng rồi tôi nhận ra, điều tôi cần trước tiên không phải một người đàn ông khác, mà là học cách yêu chính mình. Biết lúc nào nên nhẫn nhịn, biết lúc nào phải lên tiếng, biết lúc nào nên tha thứ, và cũng biết lúc nào cần buông tay. Hùng từng nói với tôi, có thể một ngày nào đó cô sẽ mở lòng lại. Tôi từng trả lời, chắc không có ngày đó đâu. Nhưng cuộc đời vốn chẳng ai biết trước được. Tôi không còn nói, không bao giờ. Bởi tôi đã hiểu rằng, sau một lần đổ vỡ, người ta không nhất thiết phải đóng cửa trái tim mãi mãi. Chỉ cần lần sau, đừng trao nó cho một người mà mình phải hy sinh bản thân để giữ lấy. Tôi quay vào quán. Chị Hoa đang bê một nồi nước lèo ra. Thấy tôi cười, chị hỏi, mày cười gì thế? Không có gì. Có gì thì nói. Tôi lắc đầu, chỉ là hôm nay tự nhiên thấy trời đẹp. Chị nhìn tôi rồi cười. Ừ, trời đẹp thật. Tôi đứng trước cửa quán. Nắng buổi sáng rơi xuống con đường. Người qua lại đông hơn. Một ngày mới lại bắt đầu. Tôi không biết tương lai sẽ thế nào. Không biết cuộc hôn nhân của tôi có thật sự lành lại được hay không. Không biết mình có thể trả hết nợ hay không. Không biết một ngày nào đó tôi có thể yêu thêm một lần nữa hay không. Nhưng tôi biết một điều. Tôi đã không còn là người phụ nữ của những ngày trước. Tôi từng khóc vì một người đàn ông không về ăn cơm. Từng thức đến khuya chỉ để chờ tiếng xe. Từng đi vay tiền để trả khoản nợ mà đáng lẽ chồng phải lo. Từng bị người nhà chồng coi thường. Từng bị chồng bỏ mặc. Từng nhìn thấy người mình yêu trong vòng tay một người phụ nữ khác. Từng cầm đơn ly hôn bằng đôi tay run rẩy. Và từng nghĩ cuộc đời mình đã chấm hết. Nhưng rồi tôi vẫn đứng dậy, vẫn mở quán, vẫn nuôi con, vẫn kiếm tiền, vẫn sống. Và quan trọng nhất, tôi đã học được cách không đánh mất chính mình chỉ để giữ một mái nhà. Bởi một mái nhà chỉ thật sự là gia đình khi trong đó có sự yêu thương. Còn nếu chỉ có một người cố giữ, thì đó chỉ là một căn nhà có 4 bức tường. Tôi nhìn hai chiếc ghế nhỏ mà Bin và Bi thường ngồi ăn sáng. Tôi mỉm cười. Cuộc đời của tôi vẫn còn rất dài, và dù phía trước là con đường nào, tôi cũng sẽ bước tiếp. Không phải vì tôi không còn đau, mà vì tôi đã hiểu. Có những cuộc hôn nhân phải đi qua bão giông mới biết ai thực sự muốn ở lại. Có những người tưởng đã mất nhau, nhưng chỉ khi đứng bên bờ vực mới hiểu điều mình sợ mất nhất là gì. Và cũng có những vết thương, dù không thể xóa đi, nhưng nếu cả hai đủ chân thành,
Chúng có thể trở thành lời nhắc nhở rằng đừng bao giờ coi người bên cạnh mình là điều hiển nhiên, bởi đến một ngày, khi người ấy thật sự buông tay, có khi cả đời cũng không còn cơ hội để nắm lại. Cuối cùng, Minh vẫn ở lại, nhưng cô không còn là người phụ nữ cam chịu của ngày trước. Cô hiểu rằng tha thứ không có nghĩa là quên đi những tổn thương, và ở lại cũng không có nghĩa là phải tiếp tục chịu đựng. Một gia đình có thể nghèo tiền bạc, có thể trải qua những ngày khó khăn, nhưng nếu còn sự chân thành, còn biết lắng nghe và còn muốn sửa sai, thì vẫn còn cơ hội để bắt đầu lại. Còn nếu một người cứ mãi hy sinh, còn một người cứ mãi coi đó là điều hiển nhiên, thì đến một ngày, tình yêu cũng sẽ cạn. Bạn nghĩ sao về lựa chọn của Huyền? Nếu là bạn có tha thứ cho Minh sau tất cả những chuyện đã xảy ra không? Hãy để lại suy nghĩ của bạn ở phần bình luận nhé. Và nếu bạn yêu thích những câu chuyện đời thường về tình yêu, hôn nhân và những góc khuất của tình thân, đừng quên nhấn like, đăng ký kênh Góc của Út và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ câu chuyện tiếp theo. Và hẹn gặp lại bạn trong một câu chuyện khác.